Hồ Bích Trâm chính thức hạ sinh quý tử đầu lòng sau nhiều ngày chờ đợi. Hồ Bích Trâm đã chia sẻ khoảnh khắc nắm tay con trai đầu lòng chào đời tại bệnh viện. Sau bao ngày chào đời, con trai Liêm của nữ diễn viên chính thức đến với hai vợ chồng. Hồ Bích Trâm được xem là một trong những bà mẹ chăm đăng tải thông tin về quá trình mang thai. May mắn mẹ con đều khỏe mạnh sau thời khắc quan trọng. Hồ Bích Trâm bày tỏ trên trang cá nhân, con Liêm chào mấy cô ạ, cưng lắm luôn, chào mừng con đến với thế giới này, yêu con. Trong suốt quá trình mang thai, Hồ Bích Trâm được chồng cưng chiều hết sức khi được tặng nhiều món quà có giá trị. Trước ngày sinh, cô và chồng tậu xế hộp hàng tỷ đồng. Đây là món quà chồng tặng cho cô để thuận tiện hơn trong việc di chuyển sau này. Hai vợ chồng cũng chuẩn bị đầy đủ từ quần áo đến bỉm sữa để sẵn sàng cho con chào đời khoảng thời gian mang thai, các bà mẹ thường gặp khó khăn trong việc đi lại và ốm nghén. Nhưng Hồ Bích Trâm lại vô cùng khỏe mạnh, thậm chí trước ngày sinh cô nàng còn vô tư bắt trend, nhảy tiktok khiến khán giả chú ý. Trước ngày vượt cạn, Hồ Bích Trâm vẫn tham gia các hoạt động kinh doanh như bình thường. Dù chồng cô nhiều lần mong muốn người đẹp nghỉ ngơi, nhưng cô vẫn tham công tiếc việc vì tính cách trước này vẫn thích lao động. Sau khi kết hôn với chồng mình hơn 7 tuổi, cuộc sống của Hồ Bích Trâm một bước lên mây. Tuy nhận được nhiều ý kiến trái chiều về việc lấy chồng hơn tuổi, nhưng Hồ Bích Trâm vẫn vượt qua và có tổ ấm hạnh phúc. Nữ diễn viên liên tục được chồng tặng cho những món quà có giá trị. Chồng cô còn thường xuyên xuất hiện hộ tống cô trong các sự kiện của showbiz vì không muốn vợ một mình mang bầu đến chỗ đông người. Không chỉ hạnh phúc viên mãn bên chồng, Hồ Bích Trâm còn có sự nghiệp vô cùng thành công khi được thủ vai trong nhiều bộ phim nổi tiếng không chỉ được chồng cưng chiều cô còn được cả gia đình yêu thương chăm lo mọi lúc trong giai đoạn mang thai sau bao nhiêu cố gắng hồ bích trâm đã có được niềm vui trọn vẹn từ gia đình sự nghiệp và con trai đầu lòng